Cập nhật tình hình xung đột ở chảo lửa Đông Âu. Ukraine mở đợt tấn công giành vị trí chiến lược ở sông Dnipro. Nga triển khai hỏa thần Tornado-S, phóng tên lửa có tầm bắn 120 km. Nga-Ukraine được cho là đang đấu pháo dọc giới tuyến vùng Zaporizhia. Ukraine tức giận khi Thủ tướng Hungary có hành động thiếu tôn trọng chủ quyền nước này. Đó là gì? Một số tin tức đáng chú ý khác, nghị sĩ Mỹ chỉ ra một lĩnh vực khoa học có thể chiếm lĩnh thế giới, nguy hiểm hơn cả vũ khí hạt nhân. Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo, thế kỷ 21 chứng kiến khủng hoảng chồng chất do cạnh tranh giữa các siêu cường. Israel kêu gọi Mỹ hành động quân sự chống lại Iran. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin hôm nay tiếp tục là diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, theo truyền thông Anh Telegraph, quân đội Ukraine đã âm thầm mở đợt tấn công vào mũi đất Khyber ở vùng Mykolaiv, đánh dấu giai đoạn mới trong chiến dịch phản công. Theo Telegraph hôm 22 tháng 11, bà Natalia Humeniuk, phát ngôn viên của Bộ Chỉ huy Tác chiến miền Nam thuộc lực lượng vũ trang Ukraine cho biết, chiến dịch giải phóng Khyber đang được xúc tiến, giữa lúc đã có nhiều thông tin lan truyền về việc Kiev giành lại quyền kiểm soát vùng đất này. Bà Humeniuk nói, điều quan trọng là chiến dịch vẫn đang tiếp tục, Ukraine vẫn đang nỗ lực chống lại lực lượng Nga. Được biết, mũi Khyber là một dải đất nhỏ hình thành nơi sông Dnipro đổ ra Biển Đen. Phần đất này có tầm quan trọng chiến lược vì nơi đây đem lại quyền kiểm soát lối vào sông Dnipro, con sông chia tách Ukraine cũng như các cảng Kherson và Mykolaiv. Thống đốc Mykolaiv của Ukraine, Vitaly Kim cho biết Kiev cần giành lại 3 khu dân cư trên mũi đất trước khi toàn khu vực Mykolaiv được giải phóng hoàn toàn. Trước khi xung đột nổ ra, Khyber thu hút rất nhiều khách du lịch. Tuy nhiên, sau khi rơi vào sự kiểm soát của quân đội Nga, mũi đất trở thành bệ phóng để Moscow thường xuyên tiến hành các cuộc tấn công bằng pháo và tên lửa vào các vùng lãnh thổ mà Ukraine kiểm soát. Theo quân đội Ukraine, Nga thường nã tên lửa vào các tàu và xà lan chở ngũ cốc hoạt động ở cửa sông Dnipro. Trước đây, Bộ Chỉ huy Tác chiến phía Nam của Ukraine đã mô tả khu vực này là trọng tâm nguồn lực, nơi tập trung khí tài dồi dào của quân đội xứ Bạch Dương. Một số hình ảnh được chia sẻ trên mạng xã hội cho thấy quân đội Ukraine đang hoạt động ở Dnipro, tiến hành các cuộc tấn công đổ bộ vào khu vực này. Ở diễn biến khác, hôm 22 tháng 11, giới chức do Nga đề bạt ở bán đảo Crimea cho biết nơi này đã bị máy bay không người lái tấn công. Thống đốc khu vực Sevastopol, ông Mikhail Rabostev nói rằng 2 máy bay nói trên đã bị bắn hạ. Ông cũng kêu gọi cư dân giữ bình tĩnh. Tuần trước, quan chức do Moscow bổ nhiệm ở Crimea cho biết hệ thống phòng thủ của Nga đã được triển khai trong khu vực và có thể đảm bảo an toàn cho bán đảo này. Hiện những tin tức liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng. Trong khi đó, trang tin quân sự Army Recognition cho biết, theo video được Bộ Quốc phòng Nga công bố trên tài khoản mạng xã hội VK, các lực lượng vũ trang nước này đã triển khai hệ thống pháo phản lực phóng loạt MLRS 300mm, MLRS thế hệ mới nhất, Tornado-S 9K515. Đây là phiên bản nâng cấp của hệ thống BM-30 Smart có từ thời Liên Xô. Trong cuộc xung đột ở Ukraine, pháo binh là nguồn lực then chốt mà Nga triển khai, bao gồm hệ thống pháo tự hành, rocket, các hệ thống tên lửa chính xác tầm xa, tên lửa đạn đạo chiến thuật tầm ngắn, Iskander-M. Theo báo cáo của Quốc hội Mỹ, kể từ đầu tháng 3 năm 2022, các lực lượng Nga đã bắt đầu lên chiến lược phù hợp để đối phó với sức kháng cự hiệu quả của Ukraine. Trong đó, Moscow đã phối hợp hoạt động của nhiều đơn vị, hệ thống vũ khí, tăng cường các cuộc tấn công trên không, triển khai số lượng pháo binh và tên lửa cao hơn đáng kể. Được biết, Tornado-S là phiên bản nâng cấp của dòng pháo phản lực BM-30 Smart, có từ thời Liên Xô và được triển khai trong lực lượng vũ trang Nga vào năm 1987. Ở phiên bản mới này, Tornado-S mang đến khả năng tấn công chính xác nhờ sử dụng đạn dẫn đường, đem lại tỷ lệ đánh trúng mục tiêu cao hơn. Hệ thống này được thiết kế để tấn công các mục tiêu di động cũng như các công sự kiên cố như hầm hào, sở chỉ huy, trạm radar. Thiết kế của pháo phản lực Tornado-S tương tự như BM-30 Smart, bao gồm một xe phóng với 12 ống phóng. Bên cạnh đó, mỗi tổ hợp cũng bao gồm một xe mang đạn bổ sung. Tornado-S được trang bị hệ thống dẫn đường bằng vệ tinh với anten gắn trên nắp của trạm phóng, nằm ngay phía sau buồng lái.
MLRS mới hiện có thể bắn nhiều loại tên lửa có điều khiển và không điều khiển. Tornado S hiện có thể đạt tầm bắn tối đa 120 km, trong khi BM-30 chỉ có tầm bắn tối đa 70 km. Độ chính xác của khí tài này được cải thiện từ 3 đến 15 lần. Lãnh đạo khu vực Zaporizhzhia do Nga bổ nhiệm, ông Vladimir Rogov chia sẻ với TASS hôm 23 tháng 11 rằng các lực lượng vũ trang Ukraine đang tiếp tục triển khai lực lượng dọc theo các giới tuyến trong khu vực, nhất là gần các thành phố Orekhov và Gole-Apore. Theo ông Rogov, thiết bị quân sự liên tục được Ukraine chuyển đến thành phố Zaporizhzhia. Từ đây, phần lớn khí tài được triển khai đến khu vực Orekhov và một số ít được điều động đến khu vực Gole-Apore và khu dân cư Kamenskoye. Vị quan chức do Nga bổ nhiệm lưu ý, tình hình có thể thay đổi khi Ukraine mở cuộc tấn công. Tôi nghĩ rằng thời tiết là một yếu tố khác có thể cản trở lực lượng Kiev khi mặt trận trở nên khá lầy lội. Tuy nhiên, dự báo thời tiết cho thấy những ngày sắp tới sẽ khá khô ráo. Ông Rogov cho biết thêm, trước đó 2 lữ đoàn của lực lượng vũ trang Ukraine cũng như các phương tiện bọc thép và nhiều loại pháo cũng đã được điều động tới khu vực Orekhov. Vị quan chức chia sẻ với TASS rằng, việc tái triển khai tới 40.000 binh sĩ Ukraine từ vùng Kherson đến vùng Zaporizhzhia sẽ mất từ 1 đến 2 tuần. Những khó khăn ở giới tuyến sẽ hình thành. Theo ông, lực lượng của Kiev sẽ ưu tiên giành lại nhà máy điện hạt nhân Zaporozhye và thành phố Energoda, đồng thời tiến quân vào thành phố Berdyansk trên biển Azov trong nỗ lực cắt đứt hành lang trên bộ nối tới bán đảo Crimea. Bên cạnh đó, ông Rogov cũng cho biết các đơn vị pháo binh Nga đã tấn công các vị trí của lực lượng vũ trang Ukraine ở gần thành phố Orekhov và các khu dân cư Dorosnyanka và Temirovka. Vị quan chức thân Nga nói, các cuộc đấu pháo đang diễn ra dọc theo giới tuyến vùng Zaporizhzhia. Lính Nga đã làm rất tốt khi hoạt động ở Orekhov, Dorosnyanka và Temirovka. Họ đã tấn công vào phòng tuyến của Ukraine ở 3 khu vực này trong đêm. Hiện những tin tức liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Thưa quý vị, hôm 23 tháng 11, NHK đăng tải chia sẻ của cư dân ở trung tâm thành phố Kiev về đòn oanh kích kinh hoàng của lực lượng Nga hồi tuần trước. Có người cho biết họ nhìn thấy vật thể như quả cầu lửa lớn khi Moscow dội tên lửa vào khu vực. Văn phòng Tổng thống Ukraine chỉ ra tên lửa tấn công thủ đô Kiev chỉ là một trong hơn 90 quả đã trút xuống khắp đất nước vào hôm 15 tháng 11, theo NHK đưa tin. Một đoạn video do Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Kyrylo Tymoshenko, đăng trên mạng xã hội cho thấy một khu nhà ở thủ đô Kiev bị cháy rụi. Hồi đầu tuần, 6 ngày sau vụ tấn công dữ dội của Nga, một nhóm phóng viên của NHK đã đến thăm tòa nhà ở thủ đô. Nơi này nằm trong một khu dân cư yên tĩnh, không có cơ sở quân sự nào hiện diện gần đó. Một người gác cổng của khu dân cư kể lại, một tên lửa đã bắn trúng một căn hộ trên tầng 3 và gây ra vụ nổ lớn kéo theo hỏa hoạn. Một người phụ nữ sống ở tầng 2 cho biết cô nghe thấy tiếng động và nhìn thấy thứ giống như một quả cầu lửa lớn bay về phía mình. Vật thể đó đã phát nổ và khiến tòa nhà rung chuyển. Bếp của cô bị phá hủy. Một cư dân khác chia sẻ, cô vô cùng sợ hãi và tức giận. Dù vậy, cô khẳng định vẫn sẽ ở lại căn hộ của mình. Chúng tôi sẽ tiếp tục kháng cự và ủng hộ quân đội Ukraine. Dù đã hứng chịu một số thiệt hại, nhưng chúng tôi nhất quyết không rời đi. Cô kiên định. Cũng theo NHK, người dân Ukraine đang chuẩn bị cho mùa đông khắc nghiệt nhất từ trước đến nay sau khi Nga oanh kích dữ dội, phá hủy hơn 50% nguồn cung điện của đất nước. Mọi người đang cố gắng tiết kiệm năng lượng và chuẩn bị quần áo ấm, chăn màn sau khi nhận được thông báo nguồn điện có thể bị ngắt cho đến cuối tháng 3 năm sau. Hôm 22 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cáo buộc Nga đang cố biến cái lạnh của mùa đông thành vũ khí hủy diệt hàng loạt. Ông kêu gọi các nước tăng cường hỗ trợ người dân Ukraine khi mùa đông sắp đến. Trong khi đó, Nga vẫn tăng cường các đợt pháo kích trên khắp quốc gia láng giềng. Theo CNN, Moscow cũng đang gia tăng áp lực lên nước láng giềng của Ukraine là Moldova. Tập đoàn năng lượng nhà nước Nga Gazprom cho biết đơn vị này có thể cắt giảm lượng khí đốt tự nhiên được cung cấp bằng đường ống dẫn chạy qua Ukraine. CNN cũng lưu ý có sự chênh lệch giữa lượng khí đốt Nga cung cấp cho Moldova và số lượng nước này nhận được. Nhiều khả năng một số khí đốt đang bị giữ lại ở Ukraine. Nếu vấn đề trên không được giải quyết, Gazprom cho biết sẽ cắt nguồn cung cho Moldova. Công ty vận chuyển khí đốt của Ukraine đã bác bỏ cáo buộc và cho rằng Gazprom đã bóp méo sự thật. Được biết, thời gian qua, Moldova đã nêu quan điểm chỉ trích chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine.
Trong khi đó, tại thành phố miền Nam Kherson, nơi Ukraine cho biết quân đội Nga đã phá hủy cơ sở hạ tầng quan trọng trước khi lui binh. Người dân đang di tản đến những nơi an ninh ổn định hơn và có nguồn sưởi ấm. Theo truyền thông Anh Sky News cho biết. Tetiana Starik, cư dân Kherson nói, thật đáng sợ, chúng tôi đã chờ những người lính Ukraine đến giây phút cuối cùng để được giải thoát. Nhưng bây giờ chúng tôi phải rời đi, vì thật khủng khiếp khi ngủ giữa đêm đông buốt giá mà không có nguồn sưởi ấm. Chưa hết, đạn bay trên đầu chúng tôi mỗi ngày, vì lẽ đó chúng tôi đành phải đợi đến khi tình hình khá hơn mới quay về. Hôm 22 tháng 11, cư dân Kherson đã nhận được thông điệp của chính quyền thông qua kênh Telegram. Trong đó, Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk đã hướng dẫn một số cách di tản cho người dân, kêu gọi những đối tượng đặc biệt như người già, phụ nữ có con và những người bị bệnh hoặc tàn tật phải gấp rút sơ tán. Đề cập đến vấn đề an ninh và cơ sở hạ tầng bị phá hủy, bà Vereshchuk viết, người dân có thể được sơ tán đến những vùng an toàn hơn của đất nước khi mùa đông đến. Trong một cuộc phỏng vấn với BBC, Đại sứ Nga tại Vương quốc Anh Andrei Kelin cho biết Nga không tham gia vào bất kỳ hình thức đàm phán không chính thức nào với Ukraine do thái độ cứng rắn của chính quyền Kiev. Cụ thể, ông Kelin nói các cuộc đàm phán không chính thức giữa Nga và Ukraine sẽ không diễn ra vì Kiev rất cứng đầu. Họ ảo tưởng có thể chiến thắng trong cuộc xung đột này. Điều đó là không thể. Dù vậy, Kiev vẫn không chối từ việc được phương Tây viện trợ vũ khí. Đó là vấn đề. Vị đại sứ lưu ý, mọi cuộc xung đột đều kết thúc trên bàn đàm phán. Ông Kelin tiếp tục chỉ ra, Moscow và Kiev đã tiến gần đến việc ký kết một thỏa thuận hòa bình vào tháng 4, nhưng chính phủ Ukraine đưa ra quyết định khác sau khi nhận được vũ khí từ Mỹ. Vị đại sứ kêu gọi các nước phương Tây ngừng cấp vũ khí cho chính phủ Kiev vì Ukraine đã mất khá nhiều lãnh thổ, tiềm năng phát triển kinh tế và các vùng phát triển nông nghiệp. Ở diễn biến khác, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đang bị Ukraine gây áp lực buộc phải xin lỗi sau khi ông quấn một chiếc khăn quàng cổ có bản đồ gộp cả các vùng của Ukraine và một số nước láng giềng khác vào lãnh thổ Hungary. Sau vụ việc này, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ukraine Oleg Nikolenko chia sẻ ông sẽ triệu tập đại sứ Hungary để nêu rõ thông điệp phản đối, theo Republic World đưa tin. Cụ thể, ông Nikolenko nói, chúng tôi đang chờ lời xin lỗi chính thức từ phía Hungary. Chúng tôi bác bỏ mọi hành vi xâm phạm toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine. Trước đó, truyền thông Ukraine đã chia sẻ hình ảnh Thủ tướng Orbán gặp cầu thủ bóng đá Hungary. Ông đeo khăn quàng cổ mà tờ báo Ukraine Pravda mô tả là tượng trưng cho bản đồ Đại Hungary, bao gồm cả lãnh thổ của một số quốc gia láng giềng như Ukraine, Áo, Slovakia, Romania, Croatia và Serbia. Truyền thông Ukraine bình luận rằng hành động của lãnh đạo Hungary không đóng góp vào sự phát triển của quan hệ giữa Kiev và Budapest, đồng thời không tuân thủ các chính sách của châu Âu. Trước động thái của Thủ tướng Hungary, Bộ Ngoại giao Romania cũng đã giận dữ và gửi thông điệp phản đối đến đại sứ Hungary tại thủ đô Bucharest. Romania khẳng định phía Budapest đã có hành động không thể chấp nhận được. Thủ tướng Orbán đã gián tiếp phản ứng từ phía các nước láng giềng. Ông bày tỏ, bóng đá không phải là chính trị, đừng xét nét những điều không có trong bối cảnh. Nội dung liên quan được đăng trên Facebook của ông Orbán đã nhận được nhiều phản ứng trái chiều. Có người thích nhưng đa số đều tức giận, cho rằng Thủ tướng Hungary thiếu tôn trọng các quốc gia khác. Theo Republic World, trong những năm gần đây, Ukraine và Hungary đã nhiều lần mâu thuẫn. Nguyên nhân xuất phát từ việc Budapest tố chính quyền Kiev hạn chế quyền sử dụng tiếng mẹ đẻ của người dân tộc Hungary sống ở Ukraine, nhất là trong giáo dục. Đặc biệt là sau khi Ukraine thông qua luật hạn chế sử dụng ngôn ngữ thiểu số trong trường học vào năm 2017. Ở diễn biến khác, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu nhận định thế kỷ 21 có thể trở thành kỷ nguyên của những cuộc khủng hoảng bắt nguồn từ sự cạnh tranh giữa các siêu cường. Tại sao lại như vậy? Mời quý vị tiếp tục theo dõi. Theo Sputnik News, phát biểu tại Diễn đàn Toàn cầu của Liên minh các nền văn minh thuộc Liên Hợp Quốc UNAOC được tổ chức tại thành phố Fez của Maroc, ông Cavusoglu nói thế kỷ hiện tại có thể là kỷ nguyên của khủng hoảng và thậm chí là chiến tranh. Đây là hậu quả của sự cạnh tranh giữa các quốc gia, màn đối đầu giữa các siêu cường, dẫn đến những biến động rất lớn về kinh tế và xã hội. Vị Ngoại trưởng còn lưu ý đến sự trỗi dậy mạnh mẽ của chủ nghĩa bài Hồi giáo, bài Do Thái, bài Kitô giáo, bài ngoại, chủ nghĩa ly khai và chủ nghĩa cực đoan. Theo ông, sự phân biệt đối xử, nỗ lực cô lập và xung đột trên toàn thế giới ngày càng gia tăng, khiến quan hệ giữa các nước ngày càng tồi tệ và tạo ra một vòng luẩn quẩn. Ông Cavusoglu cũng nhắc lại rằng,
UNAOC được thành lập theo sáng kiến của Tây Ban Nha và Thổ Nhĩ Kỳ cách đây 17 năm và hiện có 158 thành viên. Được biết, sự kiện kéo dài 2 ngày, được tổ chức dưới sự bảo trợ của Quốc vương Morocco Mohammed VI, có sự tham gia của đại biểu đến từ hơn 100 quốc gia. Thông điệp của sự kiện là hướng tới một liên minh hòa bình, chung sống hòa thuận với nhau. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, hôm 23 tháng 11, hãng tin Sputnik của Nga dẫn lời hạ nghị sĩ Hoa Kỳ Seth Martin cảnh báo trong những thập kỷ tới, trí tuệ nhân tạo AI có thể trở thành mối đe dọa nghiêm trọng đối với hòa bình thế giới và sự tồn vong của loài người. Ông cho rằng hiểm họa này còn nguy hiểm hơn cả vũ khí hạt nhân. Con người cần phải có thỏa thuận quốc tế để điều chỉnh và hạn chế lĩnh vực này. Phát biểu tại một sự kiện tại Viện Houston, ông Martin nói AI có thể chiếm lĩnh thế giới sau 50 đến 100 năm nữa. Đó không phải là một kịch bản khoa học viễn tưởng điên rồ. Đây là sự thật. Tôi cho rằng các hệ thống AI thậm chí còn nguy hiểm hơn cả vũ khí hạt nhân. Ông Martin khẳng định rằng các hệ thống trí tuệ nhân tạo và công nghệ máy móc là những thứ nguy hiểm khó lường và có sức mạnh không thể tưởng tượng nổi. Tuy nhiên, chúng không thể bị cấm hay đàn áp. Chưa kể đây là yếu tố quan trọng trong các cuộc chiến ở tương lai. Thiết lập các quy tắc xung quanh việc sử dụng trí tuệ nhân tạo là một yêu cầu cấp thiết đối với an ninh quốc gia, ông Martin nhấn mạnh. Hôm 23 tháng 11, hãng tin TASS dẫn lời Ngoại trưởng Belarus Vladimir Maky cho biết ông không nghĩ rằng Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO, một khối an ninh do Nga lãnh đạo, đang trải qua một cuộc khủng hoảng, mặc dù thừa nhận tổ chức đang đối mặt với một số vấn đề cần các bên thảo luận cởi mở để giải quyết. Trong một buổi trả lời phỏng vấn hãng thông tấn Beta, ông Maky nói, tổ chức nào cũng có thể đối mặt với những cuộc khủng hoảng nhất định tùy thuộc vào tình hình quốc tế và khu vực. Tôi không nói rằng CSTO đang trải qua thời kỳ khủng hoảng, nhưng chúng ta có một số vấn đề nhất định cần thảo luận một cách cởi mở để tìm ra giải pháp chung. CSTO bao gồm một số quốc gia từng thuộc Liên Xô cũ như Nga, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan và Tajikistan. Armenia hiện đang là chủ tịch luân phiên của tổ chức này trong nhiệm kỳ 2022. Sang năm 2023, vai trò này sẽ được chuyển giao cho Belarus. Thưa quý vị, hôm 22 tháng 11, Sputnik dẫn nguồn tin cho biết Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã mời nguyên thủ của 49 quốc gia châu Phi và Liên minh châu Phi AU tham dự hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo Mỹ châu Phi tại Washington vào tháng tới. Thông tin này sau đó được trợ lý đặc biệt của Tổng thống và cố vấn cấp cao của Hội đồng An ninh Quốc gia Hoa Kỳ, Dana Banks, xác nhận trong một cuộc họp báo. Tổng thống Biden đã mời 49 nguyên thủ quốc gia châu Phi và người đứng đầu Liên minh châu Phi tới Washington dự hội nghị thượng đỉnh kéo dài 3 ngày, nhằm thúc đẩy các cam kết và ưu tiên của Hoa Kỳ với các quốc gia khu vực này, bà Banks nói. Theo dự kiến, hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Phi sẽ diễn ra vào ngày 13 đến 15 tháng 12 trong suốt 3 ngày. Các bên tham gia sẽ thảo luận về nhiều vấn đề toàn cầu và song phương, bao gồm kinh tế, an ninh, biến đổi khí hậu và chăm sóc sức khỏe. Hội nghị thượng đỉnh phản ánh chiến lược của Hoa Kỳ đối với châu Phi, trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng của các nước trong việc giải quyết những thách thức của khu vực, bà Banks lưu ý. Bên cạnh đó, Phó trợ lý Ngoại trưởng Mỹ Robert Scott cho biết chương trình của hội nghị thượng đỉnh sẽ bao gồm một diễn đàn kinh doanh và thảo luận giữa các nhà lãnh đạo trẻ. Thưa quý vị, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa triệu tập một cuộc họp khẩn cấp và lên án vụ phóng tên lửa đạn đạo gần đây của Triều Tiên, ngay lập tức với Bình Nhưỡng lên tiếng đáp trả. Hãng tin NHK hôm 23 tháng 11 cho hay, sau cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, em gái của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un, bà Kim Yo-jong lên tiếng cáo buộc một số thành viên hội đồng đưa ra tuyên bố chung theo ý kiến của Mỹ. Trong bài phát biểu, bà Kim Yo-jong cho biết chính phủ Triều Tiên lên án mạnh mẽ điều mà bà gọi là những bước đi liều lĩnh và một hành động khiêu khích chính trị nghiêm trọng. Bà cho rằng những hành động này sẽ đẩy tình hình bán đảo Triều Tiên sang một giai đoạn khủng hoảng mới. Chúng tôi sẽ không bao giờ dung thứ cho bất kỳ ai vu khống việc chúng tôi tự bảo vệ để đảm bảo an ninh quốc gia và chúng tôi sẽ đáp trả đến cùng với biện pháp cứng rắn nhất, bà Kim Yo-jong khẳng định. Theo hãng tin NHK, em gái lãnh đạo Kim Jong-un cũng cảnh báo nếu Mỹ tiếp tục chính sách chống Triều Tiên, Washington sẽ phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng an ninh nghiêm trọng hơn. Được biết, trong cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào một ngày trước, Mỹ và một số quốc gia thành viên đã thảo luận về cách đáp trả vụ phóng tên lửa Hwasong-17 của Triều Tiên hôm 18 tháng 11.
đồng thời gọi đó là hành động vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Đến thời điểm này, các nhà lãnh đạo của Mỹ và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vẫn chưa đưa ra bình luận sau phát biểu của bà Kim Yo-jong. Thưa quý vị, những nỗ lực nhằm nối lại thỏa thuận hạt nhân với Iran đã được các nước thực hiện suốt thời gian qua. Tuy nhiên, trong thời gian tới, tiến trình thương lượng có thể gặp trở ngại sau động thái mới đây của Iran. Theo hãng tin NHK, trong thông báo hôm 22 tháng 11, Iran khẳng định cơ quan năng lượng quốc tế IAEA nên dừng các cuộc điều tra, đồng thời cho biết nước này đang xúc tiến chương trình phát triển hạt nhân để đáp trả nghị quyết của cơ quan giám sát hạt nhân Liên Hợp Quốc. Trong thông báo, Tổ chức Năng lượng Nguyên tử của Iran tuyên bố bắt đầu làm giàu uranium đến độ tinh khiết 60% tại nhà máy Fordow, giống như nhà máy Natanz. Trước đó, cả hai cơ sở này đều ở khu vực miền trung Iran. Trước đó, Hội đồng của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế thông qua một nghị quyết hôm 17 tháng 11, kêu gọi Tehran hợp tác điều tra về dấu vết của vật liệu hạt nhân được tìm thấy tại các địa điểm không được khai báo trong khoảng thời gian từ 2019 đến 2020. Hội đồng cho rằng sự hợp tác hiện tại của Iran là không đủ, đồng thời kêu gọi nước này cho phép các nhà điều tra của IAEA tiếp cận các địa điểm để lấy mẫu. Thưa quý vị, động thái làm giàu uranium của Iran trong thời gian gần đây không khỏi gây lo ngại cho những quốc gia láng giềng. Mới đây, trong cuộc họp giữa lãnh đạo cấp cao của quân đội hai nước, Israel đã lên tiếng kêu gọi Mỹ nhanh chóng hành động trước mối đe dọa từ chính quyền Tehran. Hãng tin RT cho hay, sau một loạt các cuộc họp với Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Max Milley, Cố vấn An ninh Quốc gia Jake Sullivan và Giám đốc CIA William Burns, Tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel Aviv Kochavi cho biết, hai bên đã thảo luận về mối đe dọa từ Iran và Israel, kêu gọi Mỹ ứng phó bằng cách phát triển các kế hoạch tác chiến mới. Bên cạnh đó, các quan chức quốc phòng và tình báo hàng đầu của Mỹ nên đẩy nhanh kế hoạch để chống lại chính quyền Tehran. Trong thông cáo báo chí ngày 22 tháng 11, ông Kochavi nhận định chúng ta đang ở thời điểm quan trọng nên cần đẩy nhanh các kế hoạch hoạt động và hợp tác chống lại Iran. Chính quyền Tehran đang chịu nhiều áp lực về kinh tế, quân sự và mâu thuẫn nội bộ. Mặc dù vậy, họ vẫn tiếp tục thúc đẩy các dự án hạt nhân, Tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel nói. Theo hãng tin RT, một bản tin của Mỹ cho biết trong cuộc gặp giữa ông Kochavi và Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan, hai bên đã nhấn mạnh quyết tâm chung trong việc giải quyết các thách thức an ninh. Đồng thời, Nhà Trắng khẳng định đảm bảo Iran sẽ không bao giờ sở hữu vũ khí hạt nhân. Được biết, Iran đã vượt qua nhiều cuộc kiểm tra của Cơ quan Giám sát Hạt nhân Liên Hợp Quốc, theo một thỏa thuận quan trọng được ký kết với các cường quốc thế giới vào năm 2015. Tuy nhiên, sau khi Washington đơn phương rút khỏi thỏa thuận hạt nhân dưới thời Tổng thống Donald Trump, Tehran dần thu hẹp quy mô tuân thủ, tăng cường làm giàu uranium, xây dựng các nhà máy li tâm tiên tiến mới và yêu cầu Mỹ chấm dứt các lệnh trừng phạt. Hiện tại Iran vẫn khẳng định rằng những bước đi như vậy không cho thấy họ đang phát triển vũ khí hạt nhân, bất chấp những cáo buộc liên tục từ Mỹ và Israel. Theo Reuters, quân đội Mỹ mới đây cáo buộc máy bay không người lái UAV của Iran đã tấn công vào một tàu chở dầu thương mại ngoài khơi Oman vào tuần trước. Phía Mỹ cho biết loại UAV mà Iran sử dụng trong vụ tấn công trên giống như thiết bị cung cấp cho Nga dùng trong xung đột với Ukraine. Trao đổi với Reuters hôm 22 tháng 11, hạm đội 5 của Hải quân Mỹ có trụ sở tại Bahrain đã công bố các bức ảnh chi tiết về cuộc điều tra vụ tấn công tàu chở dầu Tricon Thái Bình Dương của Liberia, bao gồm các mảnh vỡ từ chính máy bay không người lái Saher 136. Sau khi phân tích các mảnh vỡ, báo cáo của Hải quân Mỹ cho biết máy bay không người lái đã khoét một lỗ rộng 76 cm ở phía sau con tàu, gây tác động nổ làm hư hỏng nồi hơi trên tàu, bể chứa nước uống được và bè cứu sinh. Phó Đô đốc Brad Cooper, chỉ huy hàng đầu của Hải quân Hoa Kỳ tại Trung Đông cho rằng cuộc tấn công của Iran vào một tàu chở dầu thương mại đi qua vùng biển quốc tế là có chủ ý, gây nguy hiểm đến tính mạng của thủy thủ đoàn và gây bất ổn an ninh hàng hải ở Trung Đông. Hiện tại Mỹ chưa đưa ra phản hồi nào sau báo cáo của Hải quân Mỹ. Được biết, nhiều cuộc tấn công nhắm vào các tàu chở dầu đã xảy ra ngoài khơi khu vực vùng vịnh suốt thời gian qua, khi căng thẳng giữa Iran và các nước gia tăng. Vào tháng 7 năm 2021, ngoài khơi bờ biển Oman xảy ra một cuộc tấn công nghi ngờ do máy bay không người lái thực hiện, nhắm vào một tàu chở dầu mỏ do một công ty của Israel quản lý. Sau đó, chính quyền Iran cũng phủ nhận những cáo buộc cho rằng họ phải chịu trách nhiệm về vụ tấn công này.
Thưa quý vị, Reuters đưa tin, Bộ trưởng Quốc phòng các quốc gia thành viên của Hiệp hội các nước Đông Nam Á ASEAN cùng đối tác đã nhóm họp vào hôm 23 tháng 11 tại Campuchia. Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Campuchia Hun Sen cho biết, hội nghị thượng đỉnh đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau giữa các nước thông qua việc trao đổi ý kiến một cách cởi mở. Ông Hun Sen nhấn mạnh, Campuchia luôn ủng hộ mạnh mẽ cơ chế đa phương cởi mở, minh bạch, thúc đẩy trật tự khu vực do ASEAN định hướng và tuân thủ luật pháp quốc tế. Các đối tác của ASEAN tham dự hội nghị bao gồm Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin, cũng như đại diện của Hàn Quốc, Nhật Bản, Ấn Độ, Úc, New Zealand và Nga. Hôm 23 tháng 11, tỷ phú Elon Musk, giám đốc điều hành Tesla, đã nói rằng Hàn Quốc là một trong những quốc gia mà Tesla có thể lựa chọn để đặt nhà máy sản xuất xe điện của tập đoàn này ở châu Á. Reuters dẫn thông tin từ Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết. Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết, tỷ phú Elon Musk đã chia sẻ thông tin trên trong cuộc hội đàm trực tuyến với nhà lãnh đạo Yoon Suk Yeol. Bên cạnh đó, ông chủ Tesla cũng cho biết công ty có kế hoạch đẩy mạnh hợp tác với Hàn Quốc về chuỗi cung ứng. Nói về kế hoạch xây dựng nhà máy ở châu Á của Tesla, Tổng thống Yoon cũng đã ngỏ ý đề nghị ông Musk đặt cơ sở mới tại Hàn Quốc. Đáp lại, vị tỷ phú nói rằng ông xem Hàn Quốc là một trong những lựa chọn hàng đầu. Vị tỷ phú sẽ đưa ra quyết định sau khi xem xét điều kiện đầu tư ở các quốc gia khác, bao gồm chất lượng lực lượng lao động, trình độ công nghệ, cơ sở hạ tầng sản xuất. Hôm 23 tháng 11, Reuters đã đăng tải video được máy bay không người lái quay lại cho thấy những thiệt hại kinh hoàng sau trận động đất mạnh 5,6 độ Richter khiến hơn 268 người thiệt mạng. Theo Reuters, hàng trăm người đã bị thương và 22.000 ngôi nhà bị hư hại trong trận động đất xảy ra ở tỉnh Tây Java, Indonesia hôm 21 tháng 11. Được biết đây là tỉnh đông dân nhất của quốc gia Đông Nam Á này. Thiệt hại nghiêm trọng nhất được ghi nhận ở thị trấn Cianjur, cách thủ đô Jakarta khoảng 75 km về phía đông nam. Ít nhất một ngôi làng đã bị chôn vùi. Hiện các quan chức vẫn đang xác định tổng thiệt hại do trận động đất gây ra. Hôm 22 tháng 11, khi giám sát hiện trường, Tổng thống Joko Widodo đã hứa sẽ cung cấp hỗ trợ cho những nạn nhân trong trận thiên tai kinh hoàng vừa qua. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.